chạy marathon, to run marathon, to run marathon, to run marathon mà không cần luyện tập, without practicing, without practicing, without practicing. Tôi hy vọng là không. I hope the answer is no. I hope the answer is no. I hope the answer is no. Bạn có thể, you might be căng cơ, be pulled muscle, be pulled muscle, be pulled muscle. Bạn cần bắt đầu, you need to start bằng các bài tập nhỏ, by some small exercises, by some small exercises, by some small exercises. Để có thể, in order to chạy marathon một cách an toàn, run marathon safely, run marathon safely, run marathon safely. Khi nói đến việc học tiếng Anh, when mention about learning English, when mention about learning English, when mention about learning English, điều gì sẽ xảy ra? What would happen? What would happen nếu tôi nói rằng, if I told that, if I told that, if I told that, bạn có thể hiểu, you can understand, you can understand, you can understand. Một số câu phức tạp, some complex sentences, some complex sentences, some complex sentences. Chỉ với, just with, một chút vốn từ vựng, a little bit of vocabulary, a little bit of vocabulary, a little bit of vocabulary. Bạn không cần, you needn't to, you needn't to, you needn't to chờ khoảng, wait for vài năm, several years, để xử lý, to deal with, to deal with, to deal with. Những khái niệm phức tạp, complex concepts, complex concepts. Complex concepts. Chỉ bởi vì, just because bạn mới bắt đầu học một loại ngôn ngữ mới, you just start to learn a new language. You just start to learn a new language. You just start to learn a new language. Nó không có nghĩa là, it doesn't mean that. It doesn't mean that. It doesn't mean that bạn phải giới hạn. You have to limit. You have to limit. You have to limit suy nghĩ của mình. You're thinking. You're thinking. You're thinking. Tất cả những câu chuyện, all of stories, all of stories. All of stories đều vượt ra ngoài. Are beyond thực tế, the reality, không có gì lạ. It isn't wonder khi bạn hiểu được. When you understand, các khái niệm khó và lạ. Difficult and big concepts. Sau khi đọc qua vài lần, after reading several times, nhưng, but, nó sẽ tốt hơn. It is better. Khi bạn đọc những câu chuyện hay và nổi tiếng, when you read famous and good stories, tôi đang nói về I am talking about những chuyện ngắn đoạt dài, some award-winning short stories. Cái mà được viết, which is written bằng ngôn ngữ dễ hiểu. With understandable language, cho người mới bắt đầu, for beginners, những điều này, these things sẽ không chỉ, will not only cải thiện, improve, khả năng đọc hiểu, your reading skill mà còn, but also mở mang trí óc của bạn, open your mind,